Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ chiên chuối chiên nha. Chuối chiên vàng giòn, giòn rụm luôn, kiểu mới. Không cần ép chuối nè. Và mình cũng không cần pha thêm bột gạo nữa. Chỉ với hai loại bột này mà bánh chuối nó giòn rụm luôn. Bên ngoài thì nó vàng nè. Mình để cả ngày bánh vẫn giòn nha, không có bị xẹp. Dễ làm lắm. Thì mời các bạn cùng vào bếp để thực hiện món bánh chuối chiên để thưởng thức nha. Mình chuẩn bị 100g bột mì đa dụng. Tiếp theo là 2 muỗng canh bột bắp là 20g giúp cho bã bột nó giòn. 2 muỗng canh vung đường, chút xíu muối, một gói bột chiên xù khoảng 150g, 150ml sữa tươi. Đây là 3 loại bột mình dùng nè: bột bắp, bột chiên xù và bột mì đa dụng. Các bạn dùng hiệu nào cũng được. Chuối thì mình dùng chuối xiêm. Chuối xiêm thì cho nó chín hơi mùi để nó có cái độ ngọt tự nhiên thì mình chiên nó ngon. Pha bột trước nha, cho bột nó có thời gian nở. Cho hết bột mì, bột bắp nè, cho muối vô luôn. Thì chuối nó cũng ngọt sẵn thì mình dùng 2 muỗng canh đường. Rồi các bạn trộn sơn cho mấy loại bột cũng như là đường muối nó hòa chung với nhau. Để chút nữa mình cho sữa tươi vô nó nhanh tan. Cho hết 150ml sữa tươi. Thì phần bột này mình pha nó sẽ hơi lõn lõn chứ đừng có đặc quá, tại vì chút nữa mình sẽ nhúng 2 lần á. Khuấy cho bột nó hòa tan. Thì công thức này không cần dùng bột gạo mà bánh vẫn giòn các bạn nha. Mình cứ trộn đều lên cho bột nó tan kỹ. Sau khi mà bột nó tan đều hết rồi thì mình để yên 15 phút cho bột nở ra. Trong thời gian này thì đi chuẩn bị chuối. Chuối xiêm này thì mình chọn cái chuối lá đen á. Chuối lá đen nó sẽ ngọt hơn và bên trong nó vàng ngon hơn so với các bạn chọn chuối lá trắng. Mình lột sạch phần vỏ, xong rồi các bạn sẽ cắt khoanh. Mình cắt ra những cái khoanh vừa vừa thôi, chút nữa mình nhúng bột nó còn to hơn á. Vừa vừa vậy nè, nó ngon, không có cần ép. Nếu các bạn thích cho nó dài hơn thì mình chẻ trái chuối dọc. Xong rồi thì mình cho nó qua cái tô bột nước, cho vô từ từ thôi nha. Mình phủ đều một lớp bột ướt, xong rồi mình qua bột khô. Thì phần bột ướt này mình làm nó hơi lõn lõn vậy nè. Các bạn có thể dùng sữa tươi, nước cốt dừa hoặc là sữa đậu nành đều được. Nó ngon hơn so với nước lọc. Thì phần bột khô này là mình dùng bột mì đa dụng luôn. Phủ một lớp bột khô, giúp cho cái vỏ bột nó giòn hơn. Và mình nhúng tiếp qua bột ướt, cho nó phủ thêm một lớp nữa. Và các bạn sẽ cho cái lớp bột chiên xù cuối cùng. Bao phủ ở bên ngoài là một lớp bột chiên xù thì giúp cho cái bánh nó giòn và để được lâu nó không có bị mềm á. Chút nữa mình chiên lên nó phù ra, nó sẽ giòn và nó có cái màu vàng đẹp nữa. Xong rồi mình để qua một bên. Tương tự thì mình cũng làm giống vậy nha. Phủ một lớp bột ướt, cho nó áo đều miếng chuối, rồi qua tới bột khô. Bột mì đa dụng thì giúp cho bột của mình nó giòn và giữ được cái độ giòn lâu. Còn nếu mà các bạn chọn làm bột gạo thì nó giòn và nó có độ cứng lắm. Cho nên là khi mà có bột chiên xù thì các bạn không có cần dùng bột gạo nha. Mình chỉ cần dùng bột mì đa dụng là được à. Rồi làm tương tự cho đến hết cái phần chuối. Mình làm xong rồi thì bây giờ mình lấy bánh này đem đi chiên. Dầu ăn thì các bạn cho 1/2 chảo nha, để chút nữa mình cho chuối vô nó ngập lên nữa đó. Đợi cho dầu nóng sôi quanh đũa thì mình hãy thả chuối vô. Và mình chiên bánh này thì chiên ở lửa vừa thôi, đừng có lớn quá nó chín áp ở bên ngoài thì chuối ở bên trong nó chưa kịp chín. Thả vô từ từ vậy nè, thì chuối nó sẽ giúp cho dầu của mình nó tăng hơn á. Nếu các bạn mà cho dầu đầy cái chảo quá thì cho chuối vô nó sẽ bị tràn ra ngoài. Và mình để yên mình chiên đến khi mà cái mặt ở bên dưới nó vàng thì mình hãy trở bề.
Nó vàng đều luôn rồi nè các bạn. Ở bên ngoài rất là vàng và giòn luôn. Cái lớp bột chiên xù á, thì khi mà các bạn nhúng thêm vô á, cái món nào thì mình thấy nó cũng xù lên hấp dẫn nữa. Rồi vớt ra. Bánh nó vàng đều thì mình vớt ra cho nó ráo dầu. Chiên lửa vừa thì bên trong chuối nó sẽ bảo đảm nó chín đều hơn. Ở bên ngoài nó vàng thì bên trong nó sẽ chín. Vớt ra hết luôn nha. Nếu các bạn thích cái miếng chuối nó dọc á, thì mình chẻ một trái chuối khoảng chừng 4 miếng bánh là nó vừa cái phần chuối và phần bọt. Tiếp tục thì mình sẽ chiên hết cái phần chuối còn lại. Cái bánh gì nó tròn tròn, nhìn nó cũng dễ thương. Mình làm thấy nó hấp dẫn á, và nó giòn ngon thì mình ăn nó cũng ngon. Và các bạn cũng chiên tương tự nha, cho nó vàng đều á thì mình vớt lên, đừng có chiên lửa áp quá. Bánh chuối thì mình cũng đã chiên xong rồi nè. Cho ra dĩa, cho nó ráo dầu, các bạn hãy cho vào dĩa. Như vậy thì mình ăn nó không có bị ngán. Đây, một dĩa bánh chuối vàng ươm giòn rụm luôn. Bao phủ ở bên ngoài một lớp bột chiên xù. Nó xù xù lên á, thì các bạn để cả ngày nó vẫn giòn luôn á. Cắt vô cảm nhận được cái độ giòn rộp rộp luôn. Đây mình chẻ ra nè. Wow, bên trong ngon nè. Phủ ở bên ngoài một lớp bột vàng giòn, bên trong mới là chuối. Nó ngọt, thơm và nó tươm mật ra đó. Nhìn thấy cái miếng chuối nó cũng bóng nữa. Rất là giòn luôn á. Bánh này thì các bạn có thể ăn không vậy nè. Hoặc là thích cay cay hơn có thể chấm thêm tương ớt cũng ngon nữa. Cái viên chuối nó tròn, nhìn giống như là cái bánh cam vậy. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Giòn rụm luôn, ngọt và mình ăn vô nó thơm cái mùi sữa tươi. Cái độ ngọt rất là vừa luôn á. Rất là ngon, đậm đà. Sữa tươi á, thì các bạn pha bột nó sẽ ngon hơn so với nước lọc. Ăn cái này ăn hết một dĩa vẫn không có ngán. Cái kiểu làm này nó không có bị ngấm dầu đó, cho nên là các bạn ăn á, nó hấp dẫn và nó không có bị ngán dầu. Giòn rộp rộp luôn. Và công thức pha bột này thì các bạn cũng có thể áp dụng với khoai lang chiên cũng ngon nữa. Mình chẻ khoai lang rồi mình thấm vô cũng tương tự vậy nè, chiên vàng lên. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Đừng quên đăng ký kênh, chia sẻ các video ủng hộ mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.